Thế giới hôm nay xin chào các bạn. Trong mùa dịch vừa qua, các bạn nào đã lên tay trong việc nấu ăn hay chưa? Chia sẻ xuống dưới cho mọi người biết nhé. Để làm ra được những món ăn ngon, điều quan trọng chính là dụng cụ nấu và nhiệt độ lửa phù hợp. Thế nhưng thay vì sử dụng cách thông thường để nấu, nhiều YouTuber đã sáng chế ra nhiều cách nấu ăn cực kỳ bá đạo và kỳ dị, khiến ai nhìn vào cũng phải sốc. Không hiểu làm thế nào mà họ có thể nghĩ ra được. Họ tận dụng mọi thứ xung quanh và biến tấu nó theo cách mà ít ai nghĩ tới. Đôi khi sự điên rồ này lại cho ra những thành phẩm khá hoàn hảo, nhưng đôi khi nó cũng mang lại nhiều rắc rối cho người thực hiện. Nhiều khi chính họ phải chi trả một số tiền lớn để giải quyết hậu quả từ cách nấu ăn điên rồ của mình. Vậy những công thức nấu ăn đó là gì? Hãy cùng Thế giới hôm nay tìm hiểu về 8 cách nấu ăn điên rồ nhất của các YouTuber nhé. 8. Nướng thịt bằng bàn là. Thông thường thì nhà bạn nướng thịt bằng cách nào? Comment xuống bên dưới cho mọi người biết nhé. Nếu bạn nghĩ bàn là, hay còn gọi là bàn ủi, chỉ có công dụng làm phản quần áo thì bạn đã nhầm to, bởi chúng còn có thể nấu chín được đồ ăn nữa đấy. Trong ngày trở lạnh, hai anh chàng YouTuber đã nảy ra suy nghĩ ngồi trên giường nướng thịt cho ấm. Và thay vì sử dụng lò hay bếp nướng, anh chàng đã dùng luôn cả bàn là trong phòng. Khi miếng thịt được để lên trên bề mặt nóng, chúng nhanh chóng săn lại và trông chả khác gì những miếng thịt được nướng trên bếp điện của chúng ta. Ý tưởng nướng trên bàn là đã được nhiều YouTuber trên thế giới sử dụng để làm video. Họ không chỉ nướng thịt mà còn làm nhiều món khác như nướng bánh, chiên trứng. Nhiều người còn cẩn thận sử dụng thêm miếng bọc nhôm để hợp vệ sinh và dễ lau chùi sau khi sử dụng. Dựa trên ý tưởng bá đạo này, một nhà hàng ở Sài Gòn từng làm điên đảo giới xanh ăn bởi món bò bít tết được nướng chín bằng bàn ủi con gà ngày xưa. Có lẽ nếu có dịp, bạn cũng hãy nướng thịt bằng bàn là thử xem. 7. Nướng thịt bằng nhôm. Các anh chàng của kênh YouTube NTN đã cực kỳ bá đạo khi sử dụng nhôm nóng chảy để làm chín miếng thịt. Để nhôm có thể chuyển từ chất rắn sang dạng lỏng thế này thì nó phải được nung nóng đến 1000 độ C. Nóng thế thì cái gì chả chín các bạn nhỉ? Trước khi đem nướng, NTN đã cẩn thận bọc ở bên ngoài khối thịt được tẩm ướp một lớp giấy bạc dày cộm. Tuy nhiên, khi đổ nhôm nung chảy vào, sức nóng của nó đã khiến cho lớp giấy bạc tan chảy hoàn toàn và bốc khói nghi ngút. Một nhóm YouTuber khác ở nước ngoài cũng đã thử nghiệm cách nấu ăn điên rồ này. Tuy nhiên, khác với NTN, nhóm thanh niên này đã đổ trực tiếp nhôm nóng vào thịt luôn. Dòng chất lỏng chảy tiếp xúc với miếng thịt lập tức khiến bề mặt nó tái đi ngay lập tức. Tuy nhiên, khuyến cáo các bạn không nên làm theo nhé. Cơ bản sau khi dùng nhôm nướng thì bạn không thể ăn miếng thịt đâu vì nó sẽ không tốt cho cơ thể. Và nếu không cẩn thận thì bạn còn dễ bị bỏng vì nhiệt độ cao nữa đấy. 6. Chiên trứng bằng bô xe. Không biết ở đây các bạn nào đã từng bị bỏng bô xe chưa? Chia sẻ cho Thế giới hôm nay biết nhé. Dùng nhiệt ở bô xe để làm chín thức ăn có vẻ là một hình thức cực kỳ bá đạo khi mà bạn vừa chạy xe vừa có thể nấu nướng. Tuy nhiên thường thì chúng ta chỉ dùng kẽm để buộc thức ăn xung quanh bô để làm chín. Còn anh chàng Thiệu Nhất Nguyên lại cho tất cả đồ ăn vào bên trong ống bô luôn các bạn ạ. Sau khi dùng giá bạc tạo hình một cái ống vừa với lỗ bô, cho trứng vào và cuốn thật kỹ. Anh chàng đã đút hẳn thanh đồ ăn vào ống bô và chạy dạo một vòng. Tuy nhiên nhiệt độ nóng của bô xe đã làm chín phần trứng bên trong và cho ra món trứng nướng độc đáo. Không chỉ dùng trứng, Thiệu Nhất Nguyên cũng từng thử nướng xúc xích bằng ống bô và cũng cho ra được thành quả trông khá ngon lành. 5. Nấu ăn trên miệng núi lửa. Miệng của những ngọn núi lửa luôn là một trong những nơi cực kỳ nguy hiểm bởi sức nóng khủng khiếp cũng như sự phun trào của nó. Thế nhưng một anh chàng YouTuber đã từng đăng tải đoạn video cảnh nấu ăn ngay trên miệng núi lửa đang hoạt động ở Iceland. Dù ngọn núi lửa vẫn đang tuôn trào ở phía xa, thế nhưng nhóm của anh chàng vẫn thản nhiên đặt chảo lên để chiên trứng và thịt. Khỏi phải bàn về nhiệt độ, cái bếp nào trên trái đất có thể nóng hơn các ngọn núi lửa cơ chứ. Sức nóng của nó khiến cho các miếng thịt nhanh chóng tái đi và nếu bạn không để ý thì nó sẽ khét luôn đấy. Một anh chàng khác còn táo bạo hơn khi xách cả ghế và bia ra miệng núi lửa để nhâm nhi. Anh dùng một cái cần câu cắm những cục kẹo marshmallow, ngồi thản nhiên nướng chúng trên miệng núi lửa đang sôi sùng sục bên dưới. Anh chàng dường như khá thoải mái, nhưng có vẻ thú vui này chỉ có mình anh chàng là dám trải nghiệm thôi. 4. Nướng thịt bằng dung nham. Bỏ qua khái niệm nướng thịt bằng than, bằng bếp đi nhé, giờ nướng thịt bằng dung nham nó mới chất. Một nhóm nhà nghiên cứu đã sử dụng sức nóng từ nham thạch để làm chín thức ăn cho thực đơn của mình. Khi dòng dung nham chảy qua bên dưới, mỡ chảy ra từ các miếng thịt đã khiến lửa bốc lên dữ dội và thịt cũng chín một cách rất nhanh, khiến họ phải trợn liên tục. Họ còn cho lên vỉ vài miếng cá và xúc xích. Tuy nhiên nhiệt độ quá cao khiến chúng nhanh chóng bị cháy đen. Cũng có một vài YouTuber khác trải nghiệm công thức nấu ăn điên rồ cùng với dung nham.
Tuy nhiên thay vì nướng thịt thì họ lại đổ trực tiếp vào. Và dĩ nhiên, sức nóng khiến miếng thịt chín ngay lập tức, nhưng nhiệt độ của dung nham vẫn tiếp tục nướng nó. Và vài giây sau, miếng thịt đã trở thành một cục than chính hiệu. 3. Chiên trứng trên mái tôn. Với thời tiết nắng cháy da đầu vào mùa hè ở Việt Nam thì nhiều người đùa rằng nắng này chiên trứng cũng có thể chiên đấy. Để tiếp sức cho câu nói này, nhiều YouTuber Việt đã nảy ra ý tưởng chiên trứng trên mái tôn nhà. Anh chàng miền Tây Vlog là một trong những người đã trải nghiệm công thức điên rồ này. Giữa cái nắng trưa 40 độ của mùa hè, anh leo lên nóc nhà tìm chỗ nắng nhất và bắt đầu chiên. Không lâu sau, anh chàng đã thành công có một dĩa trứng nóng hổi. Bạn cũng có thể tưởng tượng giờ trưa thì các mái tôn hấp thụ nhiệt sẽ nóng như thế nào. Đụng tay vô thôi cũng đã muốn bỏng thì đừng nói đến độ chín của trứng. Tuy nhiên nếu để trứng mà chiên trực tiếp trên mái tôn thì có phần hơi dị nhỉ. Một số YouTuber khác đã thay đổi bằng cách sử dụng cái mâm hay cái chảo để nhìn có vẻ ok hơn. Bạn thấy cách chiên trứng này thế nào? Hãy để lại comment xuống bên dưới cho mọi người biết nhé. 2. Nướng thịt dưới nắng. Cái nắng ở Việt Nam đúng là không đùa được đâu. Một khi đã nắng thì trứng thịt chắc hết. Nếu chúng ta vừa được xem màn chiên trứng trên mái tôn thì bây giờ chúng ta hãy chuyển qua màn nướng thịt dưới nắng. Chỉ sử dụng nồi inox và chảo để hấp thu nhiệt, anh chàng Huy Lê đã thành công trong màn thử thách chiên trứng và nướng thịt mà không cần lửa. Chiếc chảo chỉ để dưới nắng vài phút thôi, nhưng khi đập trứng vào thì lớp chồng trắng đã lập tức chín ngay. Ít phút sau, một chảo ốp la đã hoàn thành. Bất ngờ nhất là chiếc nồi inox để nướng thịt. Vì để quá lâu dưới nắng, cái nồi đã bị nóng quá mức đến nỗi đen cả đít nồi và bốc khói. Khi cho miếng thịt lên nồi, nó lập tức phát ra tiếng xèo xèo và nhanh chín không khác gì đang nướng ở trên bếp lửa. Tuy nhiên sau màn nấu ăn này có vẻ anh chàng sẽ rất cực trong màn chà nồi đây. Nếu như bạn nào khó thì đừng nên bắt chước nhé, nếu không là ăn dép của mẹ đấy. 1. Dùng siêu xe nấu ăn. Đây có lẽ là đẳng cấp cao nhất thế giới khi sử dụng những chiếc siêu xe như một công cụ để nấu nướng. Trong một video của cô nàng Alex của kênh Supercar Blondie chia sẻ, người bạn Sergi đã sử dụng chiếc Rolls Royce để làm bữa sáng cho cô. Trong đoạn video, anh chàng rất thoải mái dùng phần logo của xe để đập trứng. Anh chàng làm trông có vẻ rất chuyên nghiệp, thậm chí còn hướng dẫn mọi người khởi động xe như thế nào để có món trứng ngon nhất. Đây chính xác là bữa sáng sạc mùi tiền từ chiếc lò nướng đắt nhất thế giới. Ở một diễn biến khác, người đàn ông Trung Quốc đã sử dụng ngọn lửa từ ống xả chiếc Lamborghini của anh để nướng thịt. Tuy nhiên, chỉ ít phút sau đó, chiếc xe đã ngập trong khói trắng vì bị quá nhiệt do liên tục nhấn ga khi đang đổ. Chiếc xe sau đó đã được người chủ đem đi sửa chữa với chi phí đắt đỏ. Không biết xiên thịt ấy có chín hay chưa, nhưng chắc chắn nó là xiên thịt nướng đắt nhất thế giới. Cách nấu ăn điên rồ nào khiến bạn ấn tượng nhất? Comment cho Thế Giới Hôm Nay biết nhé. Nhớ đăng ký và nhấn chuông để cập nhật thêm nhiều video hấp dẫn khác. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video sau.